Tại Quảng Ngãi thì cũng do mưa lớn đã kéo dài trong nhiều ngày vừa qua đã khiến cho nhiều diện tích hành tím ở đảo Lý Sơn sắp cho thu hoạch lại ngập trong nước và đứng trước nguy cơ là bị thối úng, giảm năng suất. Nhiều người dân địa phương đã tranh thủ đội mưa thu hoạch với phương châm là xanh nhà hơn già đồng. Vụ hành thu đông canh tác trong điều kiện mưa bão triền miên, thế nên người nông dân Lý Sơn luôn đánh cược với vụ hành nhiều may rủi này. Bởi đây là một trong bốn vụ hành lớn nhất trong năm và cho thu nhập cao nếu trúng mùa. Cánh đồng ruộng thôn Đông An Vĩnh và cánh đồng gốc 6 thôn Tây An Hải là hai trong 6 cánh đồng ở Lý Sơn chịu ảnh hưởng nặng nhất của các trận mưa lớn trong những ngày qua. Các cánh đồng này nằm ở vị trí trũng thấp, sát chân núi, khi mưa lớn kéo dài thì không thoát nước kịp ra biển. Khoảng 10 hectare hành tím tại hai cánh đồng này sắp cho thu hoạch lại đang bị ngập trong nước. Mưa gió đây thì cái trò hành này gọi là thiệt hại coi như mất trắng luôn, 100%. Phải nói xác định là nó là mất trắng. Rủ rưỡi này mà như không mưa là coi như được một tấn hành là buông là cũng được 40 triệu á. Nhưng mà giờ cái lùng này được 10 triệu, chắc gì được 10 triệu đó. Vụ hành mùa thu đông năm nay, nông dân đảo Lý Sơn xuống giống gieo trồng 200 hectare diện tích. Chi phí đầu tư mỗi sào hành từ 15 đến 20 triệu đồng. Đã có gần 50 hectare hành trồng sớm, được bà con nông dân thu hoạch chạy úng từ vài ngày trước. Hơn 150 hectare hành còn đang trong giai đoạn phát triển củ nên chưa thể thu hoạch và đang phải chịu ảnh hưởng của mưa lớn. Phòng chuyên môn cũng đã tham mưu ban huyện chỉ đạo các đơn vị thi công đường và cống thì nổ vét những cái canh mương nạo đồng tại cái khu vực đồng ruộng cũng như những cái khu vực thi hành canh mương để nó thông suốt. Theo nông dân đảo Lý Sơn, nếu như mưa lớn cứ tiếp tục kéo dài trong những ngày tới thì toàn bộ diện tích hành chưa thu hoạch sẽ thối nhũn, giảm năng suất và mất mùa. Kế cận là vụ tỏi đông xuân, mất mùa hành thu đông đồng nghĩa với việc nông dân đất đảo sẽ trồng chất khó khăn.